chào mọi người đang xem kênh Về Quên TV. Hôm nay mình sẽ mua con này đây, không biết là con gì luôn mọi người. Không phải là ốc dò doi nha. Bây giờ mình sẽ mua thử 5 con nha. Cái này bán theo ký, 1 ký là 25.000 won, tương đương khoảng 500.000 tiền Việt Nam. Khoảng 450. Bây giờ tiền Việt Nam tăng giá rồi. Về tới nhà mò mẫm hết nửa ngày mới biết được con này tên là sò ngựa mọi người. Tên tiếng Anh là horse clam, không biết nói đúng không. Nhìn nó cũng tương tự như ốc vòi voi, nhưng mà cái vòi của nó ngắn mà nó đen thùi lùi à. Có con trên đầu nó còn có nhúm lông nữa. Có rất là nhiều người lẫn lộn luôn, trong đó có mình. Con này không biết bên Việt Nam mình có không, chứ mình tìm trên Google thì không thấy. Một con như vậy là 500g á mọi người, nặng lắm. Ở đây 5 con là 2,5 kg. Bây giờ mình sẽ hấp nó và chấm với lại nước mắm chanh ớt nha. Chín rồi. Woo. Chanh, bây giờ ăn thôi mọi người ơi, tranh thủ khi còn nóng. Ăn con gì cũng vậy. Đây, mình sẽ gỡ cái nắp của nó ra. Wow, chảy nước mọi người ơi. Wow, nó dễ chóc ghê luôn á. Đây, nguyên con. Mình lột cái bao này ra. Cái bao đen thùi lùi nè. Trời ơi, nó nhám cào luôn á. Hồi năm rồi mình ăn mình còn nói nó là con ốc dò doi nè. Con dò doi thì cái này nó màu trắng. Trời ơi, trên này nó có 2 cái sừng nè mọi người, cứng ngắc luôn mọi người xem nè. Ngọt, nghe tiếng không? Đó, nó lú cái đầu nó ra nè. Nhìn cũng ớn ớn mà con. Có 2 cái lỗ nữa chứ. Wow. Cái phần nội tạng này thì mình sẽ tách ra. Đó. Ăn cái phần này trước nha. Chấm vô chén nước chấm này. Wow. Rất là dai luôn mọi người. Dai nhách luôn á. Mà nó giòn giòn nữa. Nước chấm thì nó vừa ăn nhưng mà nó cay kinh khủng luôn. Thơm mùi tỏi. Nước mắm thơm mặn ngon. Chua chua của chanh nữa. Mà nó cay quá sao à sao. Dai. Dai nhưng mà rất là ngọt luôn mọi người. Ngon. Trong dai có giòn, trong giòn có dai. Ngon quá. Cái cục này là cục giống như cục con mắt. Ngon. Nội tạng của nó. Nội tạng này thì mình không có ăn, mình bỏ. Nè mọi người xem nè. Wow. Cái phần này á mình phải cạo ra, sau đó mình rửa sạch lại thì mình có thể xào ăn được.
bày nhạn đóng luôn. Con thứ hai mở ra cảm giác như là mình mở kho báu vậy đó. Wow, ngon động trời luôn mọi người ơi. Cái con này nó còn tượng trưng hơn là ốc dò dôi nữa mọi người. Con kia thì nó màu trắng, nó chưa giống lắm. Con này đen thùi lùi luôn nè. Ngày hôm qua mình đi cửa hàng Daiso để mua đồ dùng trong nhà. Daiso là giống như nó bán đồ trong phòng phẩm nè, trong phòng bếp, trong phòng khách, phòng ngủ, phòng tắm. Nói chung là có đủ hết luôn. Chỉ có đồ dùng điện tử là không có thôi. Mà cái chuyện quan trọng ở đây á mắc cười lắm là mình đi taxi thì để nhai cái đã. Mà cái chuyện này nó mắc cười lắm luôn là cái ông taxi nè, ổng là già như ông ngoại của mình vậy đó. Ổng là chuyên gia chở mối ruột cho mình. Thì hôm đó ổng chở mình tới đó xong, mình xuống mua đồ, ổng thì đứng ngoài ổng chờ. Nhưng mà đột nhiên có khách gọi điện cho ổng là kêu cần phải chở đi gấp chỗ khác á. Xong cái ổng mới chạy vô trong cái cửa hàng Daiso đó, ổng hối mình. Lúc mà ổng chạy vô á, ổng kiếm mình, ổng hỏi mình mua xong chưa, nhanh đi, ổng còn có khách nữa. Mà cái kiểu mà người biết không, khi mà ổng vừa bước vô là mình cảm giác như chết mẹ rồi. Kiểu này là mấy cái bà bán đồ đây nói ổng là chồng mình. Cái cảm giác này giống như là chồng mà đi kiếm vợ, mọi người hiểu không? Mình hiểu, cảm nhận được liền luôn. Là bắt đầu ra xong cái tính tiền, cái mấy bà đó, ba bà tính tiền nha, đứng xì xầm liếc qua liếc lại kiểu như trời, không lấy chồng nó ta, không lấy chồng nó già dữ gì trời đất ơi, kiểu gì đó ha. Xong cái mình biết rồi, cái tính tiền xong cái mình giả bộ nói với Hà vô đó, trời ơi tính tiền lại đi về con ơi, ông taxi ông hối mình quá à. Cái bà tính tiền ông hỏi mình, ủa ông đó là taxi hả? Cái mình nói dạ đúng rồi, ông taxi đó. Cái bà hỏi chồng mình đâu, cái mình mới nói chồng con đi làm mà, chồng em đi làm mà chị ơi. Cái kiểu bà gì này mọi người, liếc qua hai bà cái bên cái gì đó, tao nói rồi mà không phải chồng nó đâu, kiểu gì đó mọi người, kiểu mấy bà tám đầu sớm á mọi người hiểu không. Trời ơi mình cảm giác đi ra nó vừa mắc cười mà nó vừa mắc cỡ nữa, chết luôn. Vậy ăn tiếp nè. Trời ơi, cái con này mà ai răng mà yếu yếu là không nổi đâu, nó dai kinh khủng. Cái này người Hàn họ ăn sống, luộc sơ qua, sau đó chần qua nước đá, ăn sống chấm với tương ớt rồi. Con này bên Hàn Quốc cũng có luôn, lộn, bên Nhật Bản cũng có luôn. Bên Nhật Bản tay nhiều ốc dò dôi lắm, nhưng bên Hàn không có. Ốc dò dôi là bên Hàn này á là hình như không thấy luôn á mọi người, không biết là mấy cái vùng trên Seoul này có bán không biết, chứ cái vùng mình là không bán luôn đó, không hề xuất hiện luôn đó, hiếm lắm luôn. Con này tên tiếng bên Nhật là gì ta, cái gì cay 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 đó, cay gì mà cay cay đó. Trời ơi nhớ chuyện đi mua đồ mất cười chết rồi nè. Nước chấm vừa ngon trời. Cái này mà mua thịt về ớt đem chiên ăn cũng ngon nữa. Cái này mới ngon nhất rồi, không có dai rất là mềm. Cái bộ phận mà dính cái mình của nó với cái mai á mọi người, cái này mình rửa sạch xong mình đem đi nấu canh đậu tương ăn ngon. Bữa nay ở đằng kia kìa, tổ chức văn nghệ, hát karaoke từ sáng tới chiều, cái kiểu như là
mấy ông hàng xóm của mình bên Việt Nam mà hay hát karaoke làm phiền hàng xóm mọi người, kiểu vậy đó. Thôi gán có một bữa một hà gán đi, chứ ngày nào cũng gì chắc phát điên luôn. Kể cho mọi người chuyện này nghe nè, tin không được vui lắm. Mọi người nhớ mấy con dê trên gãy của ba chồng Tiên không? Thì ngạn qua luôn, nó đã bị một đàn chó hoang từ trên núi xuống cắn chết trơn luôn. Mấy con chó nó cắn xong rồi nó xé thịt nó ăn nữa mọi người, xong rồi nó ngủ tại chỗ luôn, nó nằm trong cái chuồng con dê luôn. Thì lúc mà ba chồng của Tiên lên thì phát hiện ra là dê đã chết hết rồi, bị nó xé xác ăn thịt. Mà mấy con chó này không phải là chó sói nha mọi người, chó mà giống như là nó bỏ nhà đi á, rồi nó lên trên núi nó sống hoang, nó thành chó núi, chó hoang á mọi người. Rồi lúc mà ba chồng mình lên á thì thấy một con nằm trong chuồng, thì ba chồng mình đã đóng cửa lại nhốt ở trong đó. Thì chắc là mình nghĩ là xuống tới 4-5 con lận, nhưng mà ăn thì ngủ lại. Còn một con thì mấy con kia thì đi hết, còn một con thì nó ngủ lại, giống như là trong một đoàn mà sẽ có một đứa làm biếng nhất á, thì nó hay chậm chạp và nó lười á, thì kiểu như vậy. Xong cái thì cũng phải lên báo cáo chính quyền, tại vì ở bên này khi mà mình nuôi dê, nuôi heo, nuôi bò, nuôi gì cũng vậy, mình phải báo cáo với xã chính quyền là mình nuôi mấy con, và khi mình mần thịt mình cũng phải báo cáo nữa, và khi mà nó chết mình cũng phải báo cáo luôn. Thì ba chồng của Tiên mới lên trên ủy ban để nói cho như là chó tôi nó bị, dê tôi bị cắn như vậy đó. Xong rồi người ta xuống người ta xác minh, rồi xong người ta cũng giúp ba chồng mình chôn mấy con dê đó. Tại vì ở bên này á, mấy con vật mà không có được chảy máu ra, giống như là không có được lấy máu ra trước khi ăn là không có ăn. Gà bị chó cắn cũng không ăn nữa, dê bị gì thì cũng không ăn nữa, chứ chôn hết trơn đâu mọi người. Bên Việt Nam mình thì không biết mấy miền khác sao, chứ cái vùng quê của mình ở là như gà mà lâu lâu bị chó cắn á, mình cũng lụm cho mình ăn bình thường à, không có bỏ gì. Trời ngu gì bỏ con gà ngon chết luôn, bỏ. Mà ba chồng mình nói không ăn, nó tại vì nó không được lấy máu ra cho nên không ăn, vô hết trơn luôn. Trời ơi, ủa nó biết luôn. Xong còn cái con chó đó đó, mình mới hỏi là tại cỡ nhờ nó làm sao, ba cái như là ba chồng mình nói người ở ủy ban á, thì người ta kêu á là bây giờ đưa cho người ta đi để ta xử lý. Người ta không biết sao, chắc là giết hay là sao không biết, mình không biết nha. Nhưng mà ba chồng mình nói thôi để đi, ổng nuôi. Ổng nuôi con chó đó mọi người. Trời ơi, bó tay ba chồng mình luôn. Cái con này cái dòi của nó ngắn hơn con dòi voi. Con dòi voi là nó dài gấp 3 lần con này lần, mà nó mỏng lắm. Con này nó dày hơn, cái vỏ nó dày mà thịt nó cũng dày nữa. Ăn mấy con này xong cái mỏ nhọn ra cả thước luôn á, tại nấm kéo quá trời mà. Mấy con này bây giờ bên này đang vô mùa mọi người, có hàng nhiều lắm. Wow, ngon quá. Một con nửa ký, ăn 3 con hết ký rưỡi rồi, ngon quá ngon. Con thứ tư mọi người ơi, ở bên Hàn Quốc bây giờ đang rần rần vụ dịch tả châu Phi. Nói chung là ngày nào thời sự cũng đưa tin chân á. Bắt nguồn đầu tiên là ở cái khúc mà trên thành phố Seoul á, tỉnh Cần Kito á. Không biết chừng nào nó mới lan tới mình đây, tại vì Tiên là ở khúc miền Nam. Cái bệnh dịch gì xảy ra trước tiên á là nó cũng ở trên miền Bắc ở trên Seoul trước á, rồi nó mới lan từ từ xuống đây. Mà
cái chỗ của Tiên á nó cũng nói chung là ít bị ảnh hưởng của dịch này chi lắm. Hồi đợt rồi nhớ hồi đợt nào là mấy năm trước á, dịch SARS dữ lắm mọi người ơi, nhưng mà nghe nói cái vùng của Tiên cũng có một người bị bệnh mà không biết chính xác không nha, nói có gì thôi chứ không biết chính xác, mà trời ơi, lúc đó sợ muốn chết luôn, tại ham sống sợ chết mà đi ra đường bịt khẩu trang kín mít không dám đi đâu chân á. Qua mấy ngày sau qua dịch mới dám đi, mà không biết là ở chỗ này có lây tới không thì không biết nữa, nhưng mà cứ sợ vậy thôi. Nói chung là nguy hiểm lắm mọi người ơi. Ăn miếng đây. Hàn Quốc những ngày vừa qua và sắp tới sẽ bão liên tục, mưa ầm đùng luôn, không hề có nắng. Bữa hồi sáng này mưa quá trời luôn, sấm chớp đùng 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 đùng, đang ngủ ngon dễ sợ. Giống như là nó hòa nhạc cho mình ngủ vậy đó. Ăn cái này cái mỏ không nhọn cũng uổng. Thời sự cũng mới đưa tin đó là trong những cái đồ chơi thổi bong bóng của mấy đứa nít đó mọi người, kiểu như là cái súng bắn bong bóng á và nó có nhạc á, rồi mấy cái đồ mà thổi thổi vậy nè, thì trong đó có chứa chất sát trùng trong những cái máy phun ẩm. Thường thường là những cái máy phun ẩm nó sẽ có thuốc sát trùng trong đó, độc hại lắm. Mà hồi đợt rồi cái công ty gì bị người ta lên án quá trời luôn. Nói chung là nhiều đứa con á bị hít cái đó, bị ảnh hưởng bệnh ung thư. Hồi đợt rồi mấy năm khoảng 1 năm trước, một làn sóng dữ dội biểu tình xảy ra ở Hàn Quốc luôn, và bây giờ người ta phát hiện ra là cái chất đó trong những cái đồ chơi của trẻ em này. Thằng Đèo Hôn nhà mình cũng đã năm nào cũng chơi, mùa hè năm nào cũng chơi luôn. Thì cái cục người tiêu dùng á, người ta mới nói là thành phần nó nhỏ xíu à, không có ảnh hưởng gì hết trơn á, nhưng mà đó cũng là chất độc hại, cho nên tốt nhất là không nên có. Thì không biết xử lý thì sao, có bị phạt hay là bị gì không mình không biết, mình chỉ là người hóc tin tức trên thời sự tới đây thôi. Bây giờ ở Hàn Quốc á, mấy bác cỡ 50-60 tuổi trời ơi chửi ông tổng thống quá trời luôn mọi người ơi. Mà không riêng gì mấy bác đó, bây giờ nó nói nha, những người nào mà quan tâm tới thời sự á ha, là người ta không thích ông tổng thống, không biết sao nữa, không biết sao, quá trời chửi luôn. Con cũng cùi lúc già đó. Bây giờ coi thời sự là mấy ổng đâu có thèm coi trên tivi nữa, coi thời sự trên kênh YouTube. Những cái người mà làm YouTube mà chuyên về mảng thời sự, mọi người ta nói chuyện rất là hay luôn, và người ta bối cảnh bối trí như là chương trình thời sự vậy đó. Xong rồi lên bàn luận về vấn đề chính trị. Mình không biết là sao mà không có bị kiểm duyệt không biết. Nhưng mà mấy ông nói giờ đừng coi trên tivi, thời sự trên tivi là thời sự giả dối, bây giờ muốn coi là lên YouTube coi những cái gì này nè, nó mới đúng sự thật. Trên tivi là nó bị che lấp hết rồi. Ở Hàn Quốc cũng bị vậy đó mọi người. Nói chung là ở Hàn này á, mà làm sơ sẩy, làm chức vụ gì mà sơ sẩy một chút xíu thôi là bị dân người ta chửi dữ lắm luôn, người ta nói dữ lắm luôn. Là biết sao mà giờ ông tổng thống là bị người ta nói dữ vậy không biết. Mới làm được có hồi nào trời, mới có 2 năm mà chưa hết nhiệm kỳ nữa. Bà tổng thống mà được rồi thì bị giờ ở tù rồi, chưa biết chừng nào ngày ra nữa. Ôi trời ơi. Rồi ông tổng thống trước cái bà đó là ông gì Y Miên Bắc hay gì đó mọi người, bây giờ cũng đang ngồi trong bữa hổm bị điều tra đó, điều tra về cái vụ tham ô gì đó, cũng một mớ trong đó. Nói chung là mình thấy á nha, theo cái sự thật mình thấy hai đời tổng thống rồi, đó là người nào mà làm tổng thống xong rồi cũng bị dính tới bê bối về tham ô tham nhũng hết trơn á. Còn cũng cùi, thực sự rất là no luôn.
Nó dai tới cùng luôn má ơi. Con này giờ đang vô mùa nhiều lắm luôn. Sắp tới giờ Hà vô đi học về đó, giờ mình ăn xong mình ra mình đón nó là vừa luôn. Bây giờ đi nhà trẻ ngoan lắm, sáng đi là biết thân biết phận lắm, hô đi là quải cặp lên đi, mà ra là cặp cô giáo là kiểu như lòng không muốn đi mà phải đi với mọi người, cũng đưa tay ra để đi nhưng mà không buồn chứ không khóc. Ngồi im gu chứ không khóc. Biết thân biết phận. Ăn sạch 5 con ốc rồi. Nó ngon. 2,5 kg đó mọi người, 2,5 kg một mình Tiên ăn. Wow. Tính ăn cái bữa này nữa nhưng mà bây giờ phải đi đón Hà Dung nè. Xe tới rồi đó. Xe bên đây đưa đón miễn phí, không tính tiền mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên nha. Đăng ký, nhấn chuông và comment ủng hộ cho Về Quên TV.